Hello, xin chào các bạn, mình là Phong. Thì video lần này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một con máy con búa của hãng Bosch với mã sản phẩm là GBH2-26DRE nha các bạn. Thì như các bạn thấy thì phần hộp được làm bằng nhựa rất là chắc chắn. Thì nhựa này thì rất là cao cấp của hãng Bosch nha các bạn. Với logo được màu đỏ được in nhập nổi rất là đẹp. Thì không phí thời gian của bạn nữa, mình sẽ quy hoạch từ bên trong bao gồm đi kèm với máy thì bao gồm những gì nha các bạn. Đầu tiên thì đi kèm với máy con búa thì hãng cho ta một catalog và một phiếu điều hành chính hãng trên toàn quốc nha các bạn. Thì phụ kiện kèm theo trong máy là một cái thước để đo nha các bạn, đo chiều dài. Tiếp theo đó thì đây thì nhân vật chính của chúng ta với bộ phận kèm theo cũng có một cái tay cầm nha các bạn. Đấy, một cái tay cầm phụ rất là chắc chắn, được gắn sẵn vào máy luôn nha các bạn. Với phần máy thì phần vỏ thì được làm tất cả phần vỏ được làm bằng nhựa nha các bạn, và rất là cao cấp đến từ hãng Bosch. Tiếp theo đó nữa là có phần máy khoan 3 chức năng của hãng Bosch, con tường, con bê tông và con sắt đều được nha các bạn. Đấy. Tiếp theo đó là một cái tem chống hàng giả và tem bảo hành của hãng Bosch nha các bạn, với logo được in nhập nổi rất là đẹp. Tiếp theo đó nữa là phần tem hiện mã máy nha các bạn. Đây, tem mã máy. Phần bên cạnh phần logo thì có phần đảo chiều nha các bạn, phần đảo chiều ở phía sau. Với phần công tắc thì công tắc bóp với chế độ là công tắc bóp này với chế độ là mình bóp nhẹ thì cái lực con mình nhẹ nha các bạn, dạng như là công tắc vô cấp. Đây, công tắc vô cấp. Với phía sau phần tay cầm thì được làm bằng cao su để giúp chúng ta khi cầm nắm cầm nắm không bị sợ mồ hôi tay hoặc là dầu mỡ dính tay nha các bạn, dính tay và dính máy, sợ rơi vỡ máy. Đó, hãng thiết kế rất là an toàn. Với tiếp đó là đầu gắn mũi khoan nha các bạn. Đây, đầu gắn mũi khoan SDS Plus nha các bạn. Đây, cũng khá là đơn giản, gắn vào tháo ra thì chỉ cần kéo cái đầu này xuống thôi nha các bạn. Với phần tem in thông số kỹ thuật thì bên này nha các bạn, thì nó con búa thì nó sử dụng đầu từ 4 tới 26 mm nha các bạn. Với cái con tường, con bê tông thì từ 4 tới 6 từ 40 đến 68 mm. Đấy. Và mũi khoan tối đa của con sắt thì 13 mm nha các bạn. Còn con bê tông thì 30 mm. Đấy. Khá là xịn sò và khá là đẹp nha các bạn. Với phần máy thì cũng trọng lượng của máy này thì cũng khá là nhẹ nha các bạn. Đấy, khá là nhẹ. Và về phần dây điện thì dài 2 mét, sử dụng 2 chấu, sử dụng điện 220V nha các bạn. Với con máy này thì thường dùng được ở trong gia công cơ khí hoặc là trong công trình lớn nhỏ cho gia đình đều được nha các bạn. Nếu các bạn có muốn quan tâm tới sản phẩm này thì hãy liên hệ tới số điện thoại truy cập được link website dưới phần video. Nếu các bạn thấy video mình hay, hãy để lại một like, một subscribe để có động lực review những sản phẩm trên hàng khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.